Khi một nền văn minh bắt đầu xấu hổ vì sự chậm rãi, vì cảm xúc, vì sự mong manh và tính người của chính nó, chuyện đáng sợ nhất chưa chắc là ai. Chuyện đáng sợ nhất là nó đã bắt đầu thờ phụng logic của máy. Hãy cấy một con chip vào não để không bị bỏ lại. Hãy tải ý thức lên đám mây. Hãy trở thành một với công nghệ. Chúng ta nói về điều đó như một biểu tượng của sự tiến hóa tột đỉnh. Nhưng có khi nào, đằng sau cơn cuồng nộ nâng cấp đó, không phải là sự trưởng thành của loài người, mà là một cuộc đầu hàng vĩ đại. Chào mừng đến với những biên giới mới nhất của tương lai. Suốt nhiều năm qua, chuyên gia Greg Braden liên tục lên tiếng cảnh báo về một khái niệm đang trượt dần khỏi tay chúng ta. Chủ quyền làm người, human sovereignty. Ông nói rằng, chúng ta đang đi qua thời khắc mà lịch sử sẽ nhớ đến như một phép thử lớn nhất về định nghĩa con người. Vấn đề mà Greg Braden chỉ ra không nằm ở việc cỗ máy sắp biến thành người. Vấn đề nằm ở chỗ, con người đang tự nguyện chấp nhận một định dạng mới, nơi chúng ta tự cố gắng sống, suy nghĩ và phản ứng, y hệt những cỗ máy cần được tối ưu hóa. Nghe có vẻ trừu tượng, nhưng hãy nhìn vào thực tại. Bầu không khí hiện đại đang ngầm tiêm vào đầu chúng ta một ý niệm. Bản chất sinh học của bạn là lỗi thời. Bộ nhớ quá kém, tốc độ quá chậm. Và cách duy nhất để không bị đào thải trong một thập kỷ tới là kết nối não bộ vào máy thông qua hệ thống Brain Computer Interface, hay còn gọi là BCI. Họ hứa hẹn về một siêu năng lực, nhưng Greg Braden gọi đó là sự đánh tráo khái niệm nguy hiểm nhất trong lịch sử nhân loại. Vì khi bạn bắt đầu tin rằng cơ thể mình là một phần cứng khiếm khuyết cần vá lỗi bằng silicon, bạn đã bước qua một lằn ranh không thể quay đầu. Lằn ranh từ bỏ chủ quyền sinh học. Theo Greg, cơ thể con người không phải một cỗ máy thô sơ chờ được nâng cấp. Nó vốn đã là một hệ thống công nghệ sinh học cực kỳ tiên tiến, tinh chỉnh hàng chục nghìn năm. Sự đồng cảm, trực giác, khả năng kết nối lượng tử sâu thẳm trong tim, những thứ đó không phải lỗi phần mềm hay nhiễu loạn cảm xúc cần loại bỏ bằng một nếp nhăn logic lạnh lùng. Đó chính là những kháng thể mạnh nhất của chúng ta. Nhưng dưới sức ép của thời đại AI, khi tốc độ và khối lượng dữ liệu trở thành tiêu chuẩn duy nhất để định giá sự vĩ đại, thì những đặc tính thiêng liêng nhất của con người đột nhiên trông giống một điểm yếu. Khi bạn lên mạng và nhìn thấy hàng triệu người khao khát cắt bỏ cảm xúc để sống cho năng suất, khao khát loại bỏ mọi trăn trở để ra quyết định 100% bằng dữ liệu, đó là lúc logic của máy đã thắng. Chúng ta không còn tôn trọng những khoảng lặng, không tôn trọng trực giác không thể giải thích bằng con số. Chúng ta biến mình thành những thuật toán bằng xương bằng thịt. Chúng ta bắt đầu tự đánh giá nhau và định giá chính mình thông qua các lăng kính của băng thông và thời gian trễ. Sự nghỉ ngơi, thói quen mơ mộng hay những đứt gãy cảm xúc không thể chốt đáp án ngay lập tức. Tất cả những nhịp điệu rất đỗi tự nhiên của trạng thái. Làm người đột nhiên bị gán nhãn là lỗi hệ thống hoặc nhiễu giác. Người ta bảo bạn phải hack giấc ngủ, phải nạp chất kích thích để ép não bộ chạy ép sung, cày điên cuồng như một bộ vi xử lý không bao giờ biết đến giới hạn nhiệt. Chúng ta thần thánh hóa khả năng xử lý đa nhiệm. Dù khoa học thừa biết não sinh học chưa bao giờ được thiết kế để phân mảnh như thuật toán điện toán đám mây. Bi kịch nằm ở chỗ, một khi bạn tự hạ thấp bản thân thành một cỗ máy sinh học, làm việc kém hiệu quả, bạn sẽ luôn luôn thấy mình thua cuộc thảm hại trước những hệ thống bo mạch vô cơ không biết khóc, không tốn cơm ăn và vĩnh viễn không bao giờ cần lấy một ngày nghỉ phép nào để chữa lành tâm lý. Cấy chip vào não hay tự động hóa chỉ là triệu chứng vật lý. Căn bệnh thực sự đã ù mầm từ rất lâu. Sự sụp đổ của lòng tự tôn làm người. Đây không phải cuộc đấu tranh trong các phòng thí nghiệm thung lũng Silicon. Đây là câu chuyện diễn ra ngay trên bàn ăn. Trong cách bạn tự định giá bản thân vào cuối ngày. Trong cách bạn dạy con cái mình rằng chúng có giá trị vì chúng là người, hay chúng chỉ có giá trị nếu chúng thao tác nhanh hơn một dòng code. Một nền văn minh không mất phần người vào ngày chip được cấy vào não. Nó mất phần người từ sớm hơn nhiều. Cái ngày nó bắt đầu tin rằng giá trị cao nhất của mình là xử lý nhanh hơn, tối ưu hơn và ít người hơn. Hãy cẩn thận với những cái bẫy chết người được ngụy trang dưới vỏ bọc ngây thơ của sự tiện lợi. Khi chúng ta nhường toàn bộ quyền kiểm soát cuộc sống cho thuật toán AI, từ việc viết một bức thư, lên kế hoạch cho cả đời, cho đến việc quyết định mình nên yêu ai hay làm nghề gì, chúng ta không chỉ nhường đi sự vất vả mệt nhọc, chúng ta đang tự tay dâng hiến cả đặc quyền được trải nghiệm cảm giác chật vật
quyền được ngoan cố mắc sai lầm và đặc quyền trưởng thành thông qua tận cùng những vấp ngã, đớn đau của trần gian. Định mệnh của tư duy con người lại luôn luôn được tìm thấy lẩn khuất ở những khúc quanh mù quáng và cảm tính. Một hành trình sống quá đỗi trơn tru, nơi mọi tầng đáp án đều được rải sẵn trên một đĩa bạc bằng dữ liệu sạch sẽ. Rốt cuộc, đó không phải đỉnh cao của sự tiến hóa. Đó thực chất là cái chết êm ái của sự sáng tạo phi lý tính. Khi tâm trí bạn không còn tự mình đập vỡ những khoảng trắng mù mịt, thì ngọn lửa của sự thôi thúc sinh tồn bản năng cũng sẽ tắt ngấm. Nếu chúng ta còn muốn giữ lại chủ quyền làm người, cuộc kháng cự không bắt đầu bằng việc đập phá máy móc. Cuộc kháng cự phải bắt đầu ngay trong cách ta định nghĩa lại trí tuệ, ý thức và phẩm giá của chính mình trước lăng kính lạnh ngắt của thuật toán. Nếu hợp gu mổ xẻ kiểu này thì ở lại nha, mình còn đào tiếp mấy vết nứt giữa người và máy. Hẹn gặp lại.